Mến chào tất cả quý vị trên kênh du lịch ẩm thực cùng Laura. Đây là món cà tím dồn thịt chiên, ăn chung với cơm trắng rất là ngon và lạ miệng. Cùng vào bếp làm món ăn này với Laura nhé. Nguyên liệu gồm có 200g thịt nạc xay, thịt gà hoặc thịt heo đều được ha. Một trái cà tím lớn, một củ hành tây, một vài tép tỏi, một ít hành lá và bột tỏi. Mình cũng cần chuẩn bị một đôi đũa để lát nữa giúp mình cắt kê cà tím ra nha. Cắt nhỏ củ hành tây ra. Mình sẽ băm nhỏ tỏi ra ha. Trái cà tím này thì nặng khoảng 300g và bây giờ thì Laura sẽ cắt ra làm 6 phần. Mình sẽ dùng đũa để giúp khi mà mình cắt thì sẽ không làm đứt rời miếng cà tím. Và bây giờ thì Laura cắt một miếng này sẽ cắt ra làm 3 phần. Như vậy nè. Cắt ra làm 3 như vậy. Độ dày của mỗi phần cà tím mà sau khi mình cắt là khoảng 1,5 cm. Còn nếu như mà mọi người thích ăn cái miếng cà tím này mỏng hơn thì mình cắt làm 4 khứa ha. Sau khi cắt cà xong rồi thì bây giờ mình sẽ lấy mấy miếng cà tím này mình bỏ vô một cái thau nước có chút muối để cho cà không có bị thâm ha. Còn cái chỗ hành này bây giờ mình sẽ đi xào hành tây. Cho một ít dầu vô trong chảo và mình sẽ bỏ hết chỗ hành tây vô để mình xào ha. Hành chín vàng như vậy là ok nè. Cho một ít dầu vô trong một cái nồi nhỏ để mình phi tỏi ha. Như đây dầu nè mọi người. Dầu còn chưa có nóng thì mình cũng cho tỏi vô luôn. Mình đừng có cho khi mà dầu nó nóng nha, là tỏi nó sẽ dễ cháy lắm á. Chuẩn bị sẵn một cái rây để mình lược tỏi ha. Trong lúc phi tỏi nè, mình phải canh kỹ. Tỏi nó hơi ngả sang màu vàng là mình tắt bếp và lấy ra ngay nha. Nếu không là tỏi sẽ bị cháy đó mọi người. Tỏi nó hơi vàng như vậy là ok nè. Mình sẽ lấy nó ra khỏi bếp luôn nha. Nếu không là nó sẽ cháy. Đó, bây giờ mình lấy ra là nó đã bắt đầu vàng lên luôn rồi nè. Mình đổ qua một cái rây để lấy cái phần tỏi này ha. Hành tây xào xong mình phải đợi cho nó nguội rồi mình mới cho vô thịt nha mọi người. Nếu mà cho vô khi mà hành còn nóng là thịt nó sẽ bị bở đó. Cho vô đây là một muỗng cà phê, một muỗng đầy cà phê bột khoai tây. Bột khoai tây thì có tác dụng làm cho thịt của mình nó dai và giòn đó mọi người. Nửa muỗng cà phê muối. 2/3 muỗng cà phê đường. Một tí xíu bột ngọt nếu thích, không thích thì không cho nha. Một ít hạt tiêu. Nửa muỗng cà phê bột tỏi. Trộn đều hỗn hợp này lên. Mình rắc một ít muối vào giữa những miếng cà này ha. Rắc thêm một ít bột tỏi nữa cho nó thơm. Bây giờ thì mình dồn thịt vô những miếng cà tím này. Mình đã dồn xong một miếng rồi nè, trông có dễ thương không? Và cứ như vậy mình sẽ làm cho đến hết số thịt này nhé. Xong rồi nè, bây giờ thì mình đi chiên thôi.
Bắc một cái chảo. Và bây giờ thì cái chỗ dầu mà hồi nãy mình phi tỏi đó, thì mình sẽ bỏ vô đây một ít dầu tỏi ha, để mình chiên cho nó thơm. Chảo dầu đã nóng thì bây giờ mình sẽ bỏ cà vô để chiên. Mình cho vô cái đĩa này khoảng 100ml nước để mình tráng lấy hết cái chỗ bột tỏi này ha. Rồi mình đổ hết vô trong cái chảo. Bây giờ mình sẽ đậy nắp lại và nấu ở lửa trung bình trong khoảng từ 10 đến 15 phút. Mình nhớ canh nha, cẩn thận mà nước nó cạn quá là nó bị cháy đó. Miếng cà tím dồn thịt của mình bây giờ thì nó cũng đã chín rồi nè mọi người. Bây giờ mình sẽ lật cái mặt lại để mình chiên cái chỗ này trông cho nó vàng đẹp ha. Bây giờ mình lật lại hết nè. Mình rắc tỏi phi lên. Rắc lên đây một ít hành lá. Nếu như mà mọi người muốn cái món ăn này có cái nước sốt ngon thì mình cũng có thể làm cái nước sốt để rưới lên trên những miếng cà tím này. Giống như là cái nước sốt trong cái món đậu hũ dồn thịt cuộn rong biển của Laura đó. Mọi người có thể vô cái video đó để coi. Nó cũng rất là ngon luôn. Món này ăn với cơm trắng vừa ngon vừa lạ miệng đó mọi người. Chúc tất cả mọi người những bữa cơm bên gia đình thật là đầm ấm, thật là ngon, thật là hạnh phúc nha. Bấm một like và một đăng ký để ủng hộ Laura. Hẹn gặp lại tất cả mọi người trong những video tiếp theo. Bye bye!